Chụp ảnh, lễ đón Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân chủ trì lễ đón cấp nhà nước Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và phu nhân thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc. Sáng ngày 19 tháng 8, lễ đón chính thức Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại Đại lễ Đường Nhân dân theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia. Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân chủ trì lễ đón. Tham dự lễ đón, về phía Trung Quốc còn có các đồng chí Thái Kỳ, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Vương Nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Vương Tiểu Hồng, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc, Lưu Kiến Siêu, Trưởng ban Liên lạc Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Trịnh San Khiết, Chủ nhiệm Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia, Kim Tráng Long, Bộ trưởng Bộ Công nghiệp và Công nghệ Thông tin, Vương Văn Đào, Bộ trưởng Bộ Thương mại cùng nhiều lãnh đạo ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương, chính hiệp toàn quốc Trung Quốc và đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam mùng 3. Đoàn xe chở Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tiến vào Đại lễ Đường Nhân dân. Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân nồng nhiệt chào đón Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và phu nhân. Hai bên giới thiệu các quan chức có mặt tại lễ đón. Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm bước lên bục danh dự, quân nhạc từ quốc hiệu Việt Nam và Trung Quốc, đồng thời bắn 21 phát đại bác chào mừng. Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm duyệt đội danh dự Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, đội danh dự diễu binh qua bục danh dự. Sau đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm đi qua đội quân nhạc vẫy tay chào các cháu thiếu nhi tay cầm cờ, hòa vẫy chào. Tiếp đó, hai Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và hai phu nhân cùng chụp ảnh chung trước quốc kỳ, đảng kỳ hai nước. Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tiến hành hội đàm.